Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn, chúng ta có rất nhiều cách trồng và nhiều cách chăm sóc khác nhau, đều giúp cho cây được phát triển khỏe mạnh, có được nhiều hoa, luôn xanh tốt, hoa nở tươi đẹp và rực rỡ hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một phương pháp trồng mới. Với cách trồng này, những cây hoa lan sẽ có được rất nhiều hoa, cây luôn được xanh tốt hơn, khỏe mạnh hơn, và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan sẽ không bị thối rễ. Một phương pháp trồng rất đơn giản. Các bạn có thể tận dụng những mái hiên, cửa sổ, và chúng ta sẽ trồng được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt từ cách trồng đơn giản và dễ này. Các bạn có tưới nước nhiều thì những cây hoa lan này sẽ không thối và sẽ phát triển được rất nhanh. Khi một cây hoa lan mua về thì việc đầu tiên các bạn cần phải tiến hành thay chậu cho cây, loại bỏ những chiếc lá bị khô, bị vàng. Vì đây là những chất trồng đã được trồng trong môi trường giữ ẩm rất nhiều, đó là môi trường công nghiệp. Nên khi đem về, các bạn biết cách thì chất trồng này sẽ phát triển. Còn nếu không, nó sẽ giữ ẩm và làm ảnh hưởng rất lớn đến rễ, làm cho rễ rất dễ bị thối. Sau đó hãy kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối này. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì trong đây có những chiếc rễ đang rất tốt. Các bạn sử dụng tỏi và chúng ta dùng 2 tép. Tỏi giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất tốt. Cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn. Dùng những miếng bông mềm để chúng ta lau lá.
Và cách làm này để giúp những cây hoa lan khi trồng lại thì nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Tỏi có mùi sẽ ngăn sự phát triển của các loại nấm trên hoa lan. Và khi các bạn sử dụng những cách làm đơn giản như thế này, chúng ta sẽ tiết kiệm. Hãy nhớ lau dưới mặt lá này, vì nó luôn có nấm và côn trùng ở dưới đây. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn, giúp hoa lan được phát triển tốt hơn. Hãy cho nước tỏi vào đây. Hãy để trong 15 phút. Nó giúp cho những chiếc rễ khi trồng lại sẽ phát triển và không bị thối. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Các bạn hãy chăm sóc cho những chiếc lá này và nên áp dụng mỗi tháng 2 lần. Nó giúp cho cây trao đổi chất rất tốt, điều hòa và phát triển được rất nhanh. Khi hoa lan bị côn trùng và nấm thì tỏi sẽ giúp cho cây được phát triển rất tốt. Lá sẽ xanh và được khỏe mạnh hơn. Và điều này cũng sẽ giúp cho hoa luôn giữ trên cành và nở đẹp rực rỡ quanh năm. Một phương pháp rất tuyệt vời để bảo vệ và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Hãy sử dụng một bình nhựa đã được rửa sạch, dọc khoét một lỗ ở đây và những lỗ xung quanh chậu. Và cách làm này để giúp cho cây hoa lan được thoát nước. Sau đó các bạn hãy cắt ngang đây. Và cách làm này các bạn có thể treo ở chỗ nào mà chúng ta yêu thích. Nó rất tiện lợi. Sau 15 phút lấy ra. Sử dụng vỏ thông đã được ngâm từ 3 đến 5 ngày. Sau đó hãy vớt ra để ráo.
Và cách làm này để loại bỏ những tạp chất còn bám trên vỏ thông, tạo điều kiện giúp cho cây phát triển rất nhanh. Và chúng ta hãy trồng lại cây. Các bạn sẽ để cây hoa lan vào như thế này. Và với cách trồng này thì khi các bạn có tưới nước, nước sẽ luôn chảy xuống, không đọng trên lá, giúp cho cây không bị thối những chiếc lá này. Và thuận theo điều kiện tự nhiên thì những cây hoa lan trong điều kiện bình thường thường bám vào những thân gỗ mục hoặc trên những kẽ đá để tìm nước và thức ăn, và thường phát triển theo hướng như thế này. Do đó khi mưa thì nước sẽ luôn chảy xuống và không phát động lại trên những chiếc lá. Và chúng ta trồng theo cách này thì nó sẽ phát triển được rất tốt và lá sẽ không bị thối. Sau đó các bạn tưới nước lại một lần nữa. Và chúng ta hãy để cây ở những nơi có ánh sáng. Nước sẽ luôn chảy xuống và không đọng lại trên lá. Cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển và có được rất nhiều hoa. Và chúng ta có thể treo ở những ban công, cửa sổ, mái hiên. Cây sẽ phát triển được rất tốt và rất khỏe mạnh. Và cách trồng này các bạn sẽ tiết kiệm rất nhiều. Chúng ta có thể tận dụng những bình nhựa để sử dụng và làm chậu trồng cây, thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất tốt và rất khỏe. Từ cách trồng đơn giản và dễ này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn có được nhiều hoa. Hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Và trên kênh luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem thêm. Và ưu điểm của cách trồng này là hoa nở rất đẹp, rất tươi. Những chiếc lá xanh và rất khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan phát triển và được hồi sinh nhanh. Cây luôn được xanh tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.